đọc thơ mùa xuân. Ai gọi đàn chim én, ai nhắc bầy ong vàng. Bé ơi mùa xuân đấy, nghìn đôi cánh rộn ràng. Ai gọi mây trắng dậy, ai đánh thức vườn đào. Bé ơi mùa xuân đấy, mùa xuân gọi muôn loài. Mùa xuân là ai thế, làm mọi người đều vui. Cảm ơn mùa xuân nhé, làm đẹp cả đất trời. Đọc thơ mùa xuân. Ai gọi đàn chim én, ai nhắc bầy ong vàng. Bé ơi mùa xuân đấy, nghìn đôi cánh rộn ràng. Ai gọi mây trắng dậy, ai đánh thức vườn đào. Bé ơi mùa xuân đấy, mùa xuân gọi muôn loài. Mùa xuân là ai thế, làm mọi người đều vui. Cảm ơn mùa xuân nhé, làm đẹp cả đất trời.